Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình IELTS Master. Mình là Hồng Ngọc And I'm Lee. và IELTS Master là chuỗi chương trình chúng ta cùng nhìn lại và tìm ra cách giải đáp phù hợp cho các câu hỏi mà chúng ta đã gặp phải trong livestream IELTS Marathon. And today we're going to be looking at reading and speaking for IELTS. Okay, firstly, let's have a look at this reading question. So you need to read the question very carefully. Make sure you try and understand the words around the missing words. We need to try and understand what type of word could be missing in this sentence. The next thing you need to do is underline key words in the text. So once you've located where to read in the passage, I want you to then find synonyms, paraphrases of the suitable word. And finally, choose the correct word to fill in the blank. Vậy quy trình xử lý dạng bài điền vào câu rất đơn giản phải không nào? Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhìn lại câu hỏi tuần vừa rồi với câu hỏi đầu tiên. The hub was made of wood from the tree of blank. Okay, the first thing we need to do here is try and find the missing word. But of course, you don't not have to understand all the words in the text. Just a few key words is enough to help you find the missing word. Okay, so Knock, what do you think could be the missing word? Với chỗ trống này, chúng ta cần một danh từ bởi chỗ trống của chúng ta đứng sau một cụm giới từ the wood from the tree of. Tuy nhiên, điều tiếp theo mà chúng ta cần cân nhắc đấy là chúng ta sẽ chọn từ gì trong câu hỏi này để có thể sử dụng như keyword giúp cho chúng ta tìm kiếm thông tin trong đoạn văn. Trong trường hợp này mình đang nghĩ đến cụm từ the wood from the tree. Bởi vì đó là một cụm danh từ và chúng ta nói với nhau cụm danh từ là những từ rất hữu ích để chúng ta có thể tìm đúng không nào? Well, it's a noun phrase, but not all noun phrases are good for scanning in the passage. So if you specifically scan for that phrase, it might not show up in the passage. So my advice is that you do not choose words that are likely to change in the passage. Trong trường hợp này có lẽ mình sẽ không chọn từ wood from the tree nữa mà sẽ lựa chọn từ the hub. Bởi vì từ này nhìn có vẻ rất lạ và có khả năng cao là sẽ xuất hiện trong bài đọc. Haha! Right. The hub is part of a chariot. So therefore that word is likely to show up in the passage. Haha! Chính xác. Vậy các bạn đã tìm được từ the hub trong đoạn văn chưa nhỉ? Wheels were constructed from a variety of wood and provided the hub, rosewood for the spokes, and oak make the felloes. We have different types of wood. So, rose, elm wood and oak, all different types of wood. Đúng vậy, việc của chúng ta còn lại chỉ là lựa chọn xem trong 3 loại gỗ mà cô Ly vừa nói thì loại nào sẽ phù hợp để chúng ta điền vào chỗ trống. Hãy nhớ rằng trong bài đọc của chúng ta, từ được sử dụng là từ provided. Đây là cụm từ tương đồng về ngữ nghĩa với was made of something. Vậy thì đáp án của chúng ta rõ ràng sẽ là M. Exactly. Okay, let's move on to the next question now. The room through which the hub was to put tempering axle in was wrapped up by leather, aiming to hold. Chỗ trống của chúng ta đứng sau động từ hold. Động từ hold của chúng ta là một ngoại động từ. Vậy chúng ta sẽ cần một tân ngữ hay một danh từ để nói rõ ở chỗ trống này nó giữ điều gì. Correct, not. Okay, so now for the next step. Scan the keyword tempering axle or leather to locate the relevant information. You could also scan for room or wrapped up, but they do not appear on the text. So really the tip we're looking for is words looking strange to you are the words that should be easier for you to find. The easier words for you to scan for in the passage. Have you found the answer yet? Nếu chúng ta sử dụng đúng những từ cô Ly gợi ý thì rất dễ dàng để tìm ra trong đoạn văn. Các bạn có nhận ra từ đồng nghĩa của an empty space không nhỉ? Đó là từ room. Hay chúng ta có từ being covered. Các bạn có nhìn thấy từ wrap up không? Đây chính là từ tương đồng về mặt ngữ nghĩa có nghĩa là bọc hoặc bao bọc bởi cái gì. Và một từ nữa rất quan trọng để chúng ta xác định xem đáp án nằm ở đâu. Đấy chính là từ aiming to hold. Và trong trường hợp này các bạn sẽ nhìn thấy trong bài đọc từ to retain, nhằm để giữ. Vậy thì đáp án ở đây chắc chắn phải là lubricating oil. Is that correct? Are you sure, Knock? I'm sure. Well, I must say
that is not correct. Really? How come? Okay, so now if you have a look at the requirement of the question. Vậy thì yêu cầu của đề bài chỉ cho phép chúng ta viết một từ duy nhất. Vậy thì đáp án chắc chắn sẽ phải là ôi, bởi vì chúng ta cần một danh từ để điền vào chỗ trống này. Haha. So remember, you must read carefully the requirements of the question. Okay, so let's have a look now at question number 3. Number 3, the number of spokes varied from 18 to... Okay, that's the missing word. Knock. How do you solve this question? Đây là một câu hỏi rất là dễ. Bởi vì các bạn có thể thấy from 18 to blank thì chắc chắn chỗ trống này sẽ là một số rồi. Con số ở trong bài mà chúng ta dễ dàng tìm kiếm được chắc chắn là số 32. Để chắc chắn thì chúng ta đọc lại một lần nữa thông tin xung quanh câu này thì chúng ta có thể thấy spokes được nhắc đến, 18 cũng được nhắc đến. Và chính vì thế, I'm pretty sure 32 is the correct answer. Okay, you're correct. But what will you write on the word sheet? Will you write the number 32 or the word 32? Vậy thì cô Ly vừa gợi ý cho chúng ta là với đáp án này chúng ta có thể viết 32 với dấu gạch ngang và như vậy vẫn được tính là một từ. Nhưng mình nghĩ là số 32 thì vẫn hoàn toàn ok chứ nhỉ? What do you think? 32 in number, is it still correct? You probably can, but what I would advise is that you take the word from the passage. And the passage, it is 32 in word form. The question does ask you for a word. Number 1, make sure that you understand the question. It's so important. You don't have to understand all of the passage, but make sure you understand the question. Look for the key words. Number 2, in looking for the answer to the question, make sure you identify phrasal verbs, phrases, and synonyms. This will help you to find the correct answer. And number 3, make sure you actually answer the question. If it asks you for one word, then give a word. If it asks you for words, then it might be 2 or 3 words. If it asks you for a number, then give a number.